Mình là Pika và đây là hướng dẫn PvP cơ bản của mình. Với những ai chưa biết qua các thuật ngữ game thì nên đọc qua bài hướng dẫn về các thuật ngữ phổ biến trong game này vì mình sẽ nhắc đến khá nhiều. Mình sẽ để lên bên dưới, nếu các bạn muốn tìm từ cụ thể thì cứ cần Ctrl F lên và gõ từ đó. Mặc dù mình làm video hướng dẫn này chủ yếu cho người Việt nhưng những từ khóa và thuật ngữ mình vẫn sử dụng tiếng Anh. Sau cùng thì đây vẫn là game quốc tế và các bạn nên nắm những thuật ngữ cơ bản để có thể giao tiếp hay học hỏi lẫn nhau. Và đây không phải là clip hướng dẫn PvP Ninja Classman của mình, mà là hướng dẫn PvP cơ bản cho mọi newbie ở mọi class. Mình sẽ nói qua trước những cái niệm cần biết trong PvP. PvP hiểu cơ bản là người chơi đập nhau. PvP của video có 3 thể loại khác nhau. Solo, 2 người đánh nhau. Small scale, các nhóm nhỏ đánh nhau, thường mỗi bên dưới 20 người. Large scale, các nhóm lớn đánh nhau, thường mỗi bên từ 30 đến trên 60 người. Đó là về thể loại chia team, nhóm, còn về hình thức PvP thì bao gồm Battle Arena, nơi đa phần mọi người vào để luyện tập solo. Rare Battlefield, nơi mọi người vào để luyện tập đánh small scale. Field War, đánh ngoài thế giới mở mà không cần dưới hệ thống nào, đơn giản đi ngoài đường gặp là đập. Node War, Sea War, hệ thống chiến thuật địa của game, nơi các GUI sẽ cùng vào một node đặt fort đánh nhau cho đến khi chỉ còn một fort cuối cùng. GUI v GUI như Field War như là kèo cá nhân giữa hai hoặc nhiều GUI với nhau, gặp nhau ở đâu thì kéo hết member lên đánh nhau. Crowd Control hay còn gọi là CC, hiểu đơn giản là ảnh hưởng khả năng điều khiển nhân vật của đối phương. Khi bạn dính CC thì bạn sẽ không thể di chuyển hay dùng bất cứ skill nào. Cơ bản chỉ có 4 loại như sau. CC chính áp dụng tối đa 2 lần lên cùng một kẻ thù, sau đó hắn sẽ được miễn nhiễm CC trong 5 giây tới. CC phụ có thể bồi thêm vào đầu hoặc giữa hai CC chính. Air Smart có thể áp dụng bất cứ khi nào đối phương đang bị hack tung. Down Smart có 30% tỷ lệ áp dụng lên đối phương đang nằm dưới đất. Protection, những hiệu ứng bảo vệ chúng ta khỏi CC từ đối phương. Có 4 loại Protection. Block, chặn mọi sát thương về CC trước khoảng 180 độ nhưng bị giới hạn về di chuyển và hành động. Q block những bạn kèm một chỗ, còn S block thì bạn chỉ có thể đi lùi. Cả hai loại block đều chỉ có tác dụng chặn, không thể gây đam. Đây là rotate duy nhất spam được trừ khi bạn bị bể block, là cái ký hiệu khiên nằm ở bên trái. Thì lúc đó đừng hy vọng bạn có thể chặn được gì nữa. FG, Forward Guard, có tác dụng như block nhưng là hiệu ứng đi kèm skill, tức hiệu ứng chặn đam và CC 180 độ, đi kèm với di chuyển và gây đam tùy theo skill chứ không bị động như block. SA, Super Armor, có tác dụng chặn CC từ mọi phía 360 độ nhưng không chặn đam. Phân biệt rõ là nó chỉ chặn CC chứ bạn vẫn sẽ nhận full đam. Và đây cũng là hiệu ứng đi kèm skill, tức có khả năng di chuyển và gây đam tùy theo skill. Iframe, hiểu đơn giản là biến mất khỏi game. Đây là một dạng hiệu ứng gần như khiến nhân vật của bạn biến mất khỏi game, không nhận đam CC và cũng không gây đam hay CC. Nhưng có 3 loại đều vẫn có thể ăn grab. Một loại CC tối thượng có tác dụng xuyên mọi hiệu ứng bảo vệ, chỉ có dính hay hụt. Bạn có thể hiểu grab như động vật, bạn đã nắm được đối thủ thì sẽ vật nó chứ không có ngoại lệ, chủ yếu là dính hay không. Vậy nên trong 4 loại trên thì chỉ có iframe là chống được grab, hoặc đúng hơn là né được. Special attack, khi đánh thỉnh thoảng bạn sẽ thấy những dòng này, đó gọi là special attack. Nó có khá nhiều loại nhưng tất cả những gì bạn cần biết là Back attack tăng đam 120% khi đánh sau lưng đối thủ. Down attack tăng đam 120% khi đối thủ đang ngã. Air attack tăng đam 170% khi đối thủ đang bị hack tung. Và critical tăng đam 200% tùy vào tỷ lệ crit của bản thân và skill đang sử dụng. Để kiểm tra 3 hiệu ứng trên thì bạn cứ vào skill mà xem. Chữ đỏ là rotate, chữ vàng là CC và chữ xanh là special attack. Cách thích. Sau khi đã nắm hết kiến thức cơ bản để có thể hiểu cơ chế PvP của game này thì mình sẽ đi vào cách để bạn có thể thực sự PvP với video. Ta sẽ bắt đầu thiên về quan điểm cá nhân nên sẽ dài dòng chút, tùy vào nhu cầu của riêng bạn mà hãy quyết định xem tiếp hay không. CC to win. Đầu tiên thì nên từ bỏ suy nghĩ, cứ vào quăng một nồi đam vào đối thủ là xong như đa phần game khác đi. Với cái nhịp độ nhanh nhất trong mọi game MMO thì bạn còn không kịp chạy theo đối thủ đâu mà đầu quăng đam vào nó. Tôi cố xong và thay replay chạy vậy. Ngoài ra thì khả năng hồi máu game này rất là nhanh, và class có thể hồi full máu trong 3 giây và những class khác thường cũng chỉ tốn trên 15 giây để quay lại trận đấu với full máu. Nên việc muốn dùng đam chết đối thủ khi họ vẫn còn di chuyển bình thường gần như là điều không thể. Bạn cần khiến họ bắt đầu CC họ. Trong một trận chiến thì ai dính CC trước gần như chắc chắn người đó chết trước. Combo. CC quan trọng nhưng thứ đầu tiên bạn cần tập khi vào PvP là combo. Làm gì thì làm, ít nhất phải biết cách giết được đối phương khi nó đang đứng yên cho mình đánh ra. Đầu tiên thì cần tìm combo để tập. Bạn có vào Discord class đang chơi và sẽ có hướng dẫn combo. Mình sẽ để lên Discord của mọi class bên dưới cho các bạn có nhu cầu. Nhớ đọc kỹ yêu cầu của Discord thì bạn mới có thể vào xem hướng dẫn. Sau khi biết được combo thì bạn cứ tập hết. Tìm hiểu các skill họ sử dụng, các phím tốc cần bấm và vào VA mà tập combo đến khi nhuần nhuyễn cùng với combo. Có rất nhiều combo khác nhau nhưng cơ bản chỉ dựa trên một công thức. CC chính, một skill dam, hai skill dam,
Hết thời gian CC thì bồi tiếp CC chính thứ hai, tiếp tục một skill dam, 2 skill dam và xong. Cơ bản chỉ là cố gắng CC đối thủ lâu nhất có thể và dùng lượng đam lớn nhất có thể trong lúc đối thủ bị CC. Steve thường ở đầu combo nhưng không quan trọng, thậm chí không nên tính nó vào một combo. Sau khi nắm được combo thì cứ rủ đứa bạn cùng vui vào tập cung. Đây là lúc bạn sẽ đến với bài học thứ hai, movement. Di chuyển, yếu tố quan trọng mang tầm thiết yếu để nhận xét trình độ của một player. Bạn cứ hiểu hai điều cơ bản trong PvP của video là một, ai cũng sẽ cố CC bạn, và một khi CC thành công thì gần như chắc chắn rằng bạn sẽ chết. 2. Lock và FG là hai rotate bạn sẽ dùng nhiều nhất để chống CC đến từ trước mặt. Vì bạn đã hiểu cách PvP trong video rồi chứ. Muốn hạ đối thủ, CC. Muốn CC đối thủ, chạy ra sau lưng. Vậy nên đa phần các trận solo trong video là cuộc đua tốc độ xem ai sẽ chạm lưng ai trước. Và kể cả bạn dùng đến SA để bảo vệ thì đừng quên đến sự tồn tại của Wrath. Vẫn sẽ là cuộc đua tốc độ xem ai sẽ chạm được nhau trước. Được mà Châu. Cái này đấy là gọi là để biết thế thôi, chứ đi vào cái flash của Lin này nó move nhanh vãi cả ra luôn. Tất nhiên vẫn có nhiều lối đánh khác nhau, chủ động hoặc bị động này nọ, nhưng chắc chắn một điều là bạn muốn phòng thủ, bạn phải di chuyển. Bạn muốn tấn công, bạn phải di chuyển. Mọi thứ đều cần movement. Và movement là như nào? Trong PvP thì bạn sẽ luôn đối diện với nguy cơ ăn CC từ 360 độ. Nhưng bạn không thể cứ thế chạy lông nhông xung quanh được. Bạn cần di chuyển với những skill có rotate. Để làm được điều này thì bạn phải nắm rõ mọi skill của class mình. Skill nào có khả năng di chuyển, skill nào cung cấp rotate, SA, FG, iframe. Và tất nhiên là nắm được cooldown của chúng để có thể rotate nhau chứ không bị bắt động một chỗ chờ cooldown. Không phải class nào cũng hư cấu như lũ chuột phải gaming, Musa, Mewa mà chỉ cần đè một phím để di chuyển thoải mái với full SA. 3, 2, 1, go! Deja vu, I just been this place before. Higher on the street, and I know it's my time to go. Going new, and the search is a mystery. Standing on my feet, it's so hard when I try to be me. Whoa, deja vu, I just been this time before. Higher on the beat, and I know it's a place to go. Mình sẽ ví dụ một trận PvP bình thường thì sẽ phải di chuyển như nào. Do class mình là ninja nên sẽ áp dụng hơi nhiều skill hơn. Đa phần các class khác không cần và cũng không thể di chuyển như thế này. Trận này là với Kino, class warrior, nổi tiếng khả năng SA gần như vĩnh viễn, rất khó CC. Sở hữu cái ráp nhanh nhất game và skill AoE CC rất nguy hiểm nên mình kèo dưới, buộc phải đánh giữ khoảng cách. Mình sẽ để chú thích vào lúc nào mình có rotate và lúc nào không. Bắt đầu thôi. Mở đầu một chiêu SA lấy rotate. Kino di chuyển nên mình iframe về hướng ngược lại để giữ khoảng cách. Ngay khi tới nơi thì dùng tiếp một chiêu di chuyển nhanh khác để thay đổi vị trí và quan sát với FG. Kino lao lên nhưng bị lệch về phía bên trái, là vị trí cũ của mình do chưa nhận thức kịp vị trí mới sau chiêu vừa rồi. Điều này rất có lợi cho mình. Kino trên đà nên sẽ lao lên tiếp. Mình lướt qua góc phải, hướng ngược lại, quay cao 180 độ và ngay lập tức thấy lưng và cũng đủ xa ở tầm an toàn. Mình thử CC nhưng do không chắc thành công chưa nên ngay lập tức phải lướt qua góc khác để tránh grab. Ngay sau đó lại lập tức smoke để rotate và CC nếu Kino có động thủ. Ngay khi nhận ra CC thành công thì mình bắt đầu combo. Đáng tiếc là CC2 lại bị kháng, một hệ thống RNG của em. Mình ngay lập tức lướt đi và dùng một chiêu SA để an toàn trong lúc quan sát. Xong quyết định tiếp tục lao lên tạo sức ép vì lợi thế máu. Lướt lên iframe và một skill di chuyển nhanh, cancel ngay với một SA khác và nhảy ra sau lưng. Kino quay lại, phản xạ kịp nó bắt buộc phải đổi vị trí để tránh ra. Iframe ra sau, SA quan sát, FG và slow Kino nhưng có vẻ đã hụt. Đây là lúc mình bắt đầu mất kiên nhẫn và vào chế độ không não. Mình lướt về phía Kino SA, điều này gần như là tự sát với các class có rap nhưng lần này may mắn là không. Ngay lập tức iframe ra sau để rap nhưng lại bị kháng. Iframe chạy do hụt rap. SA quan sát, Kino đang dí nên mình di chuyển nhanh ra sau lưng và CC. May mắn thành công. Mình sẽ cho các bạn xem lại với tốc độ bình thường. Okay. Nói dài hay là Đoạn đối diện vừa mất hoa không? Rồi lại hết tiền hôm nay vào Mấy vụ chiến thuật thì có lẽ hơi dài dòng nhưng mình cũng đề cập để các bạn hiểu ưu tiên trong một trận PvP là như nào và cách để đạt được nó. Thì vẫn luôn là về việc giữ rotate. Những giai đoạn rotate của mình là rất ngắn và đa phần chỉ khi ở một khoảng cách an toàn với đối thủ để tránh bị CC. Tiếp theo là tìm cách chặn được lưng đối phương để CC. Các bạn chỉ có hai mục tiêu trên. Dùng cách nào để đạt được nó là việc của các bạn, nó sẽ tùy vào những yếu tố. Nhưng bản chất của gần như mọi trận PvP chỉ có vậy, chỉ xoay quanh hai điều đó: giữ rotate và chặn lưng đối phương. Và đó là tất cả những điều cơ bản bạn cần biết để PvP, ít nhất là ở solo.
Thì mục đích chính của mình là hướng dẫn về Notwa Siwa cho newbie bên Gun mình, nên video này chỉ là chuẩn bị kiến thức cơ bản cho video hướng dẫn Last Scale tiếp theo thôi. Chứ mình vốn chả quan tâm về mấy cái vụ solo này. Nếu các bạn có nhu cầu hỏi han hay tư vấn thêm về game thì cứ tham gia Discord bọn mình. Không có mình thì cũng có rất nhiều người sẵn lòng trả lời bạn. Còn muốn gặp mình thì cứ tắt thẳng PK, đảm bảo không ai trùng tên. Ok, thì video hướng dẫn của mình đến đây kết thúc. Cảm ơn các bạn đã theo dõi. Nếu thấy hay thì hãy để lại một like và subscribe. Còn nếu thấy thích thì các bạn cứ tham gia vào group mình cùng bọn mình. Đón chờ video tiếp theo về hướng dẫn Last Scale của bọn mình nhé. Thì chắc tầm 3-4 tháng tới sẽ có. Thôi thì cảm ơn nhóm media team của Doodle Corp để giúp mình hoàn thành video này. Mấy yêu.